Hoàng hôn ủ trên mộ, trên chùa lạnh ra sao. Tôi biết tôi mất mẹ, là mất cả bầu trời. Mẹ Hiền ơi, người ta đang vui cùng đời, hoa hồng đã thắm trên môi, còn mình con lang thang nhặt cành hoa trắng, màu trắng là màu tan thương bán lòng. Nhưng mẹ ơi, giờ này con biết tìm mẹ ở đâu. Và sau đây tác giả Đào Vũ Thanh sẽ gửi đến cho toàn thể quý vị chúng ta bài ca cổ Tìm Mẹ Nơi Đâu qua phần trình bày của Phật tử Tâm Ngân. Thì mới